Nếu bây giờ ta nhìn vào Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, một nơi mà cái tên Kim Nhật Thành gần như phủ lên mọi thứ, từ trung tâm thể thao, trường đại học, đài tưởng niệm cho đến những bài hát thiếu nhi, thì khó mà hình dung được rằng hồi nhỏ ông chỉ là một cậu bé sinh ra trong một gia đình nhà nho nghèo giữa thời buổi dân tộc bị cai trị và bị bóp nghẹt dưới bàn tay của Nhật Bản. Vậy mà từ một đứa trẻ tên thật là Kim Song-yu, ông đã từng bước, từng nấc trở thành người sáng lập Triều Tiên hiện đại, rồi trở thành biểu tượng mà cả quốc gia xây dựng thành một huyền thoại. Nhưng mọi huyền thoại đều bắt đầu từ một câu chuyện rất đời thường. Kim Nhật Thành sinh vào năm 1912, đúng vào lúc Nhật Bản vừa chính thức biến Triều Tiên trở thành thuộc địa. Nói cho dễ hiểu, cả bán đảo khi đó mất chủ quyền hoàn toàn, mọi thứ từ giáo dục, truyền thông, kinh tế đều đặt dưới quyền kiểm soát của Tokyo. Trẻ em Triều Tiên đi học phải học tiếng Nhật, người trưởng thành muốn làm ăn, muốn giữ đất đều phải xin phép Nhật. Thậm chí tên đất, tên người cũng bị ép đổi thành tên Nhật. Trong bối cảnh ấy, gia đình của Kim Nhật Thành thuộc diện rất dễ sớm nhen nhóm tinh thần chống Nhật. Cha mẹ ông đều là những người có tư tưởng độc lập. Cha là nhà nho, mẹ theo đạo Thiên Chúa nhưng có tinh thần dân tộc mạnh mẽ. Cái môi trường ấy từ bé đã khiến cậu Song-yu nhìn thấy sự bất công ngay trước mắt, từ cảnh binh lính Nhật đi lại hống hách đến cảnh người dân Triều Tiên bị đánh đập vì không cúi chào đúng kiểu. Và đó là mồi lửa đầu tiên. Thời trẻ của Kim Nhật Thành không êm đềm, gia đình ông phải liên tục chuyển nhà, có lúc sang tận vùng Mãn Châu, ngày nay thuộc Trung Quốc, để tránh cảnh bị thực dân Nhật theo dõi. Điều thú vị chính là giai đoạn sống giữa người Triều Tiên tha hương ở Mãn Châu đã tạo nên một Kim Nhật Thành rất mạnh mẽ, cứng rắn và sớm tiếp xúc với những phong trào cách mạng quốc tế. Lúc này, phong trào chống Nhật của người Triều Tiên ở Trung Quốc khá mạnh. Ở Mãn Châu có rất nhiều lực lượng, nào là quân du kích Triều Tiên, quân kháng Nhật người Hán, rồi những lực lượng của Đảng Cộng sản Trung Quốc và cả những nhóm vũ trang nhỏ lẻ sống giữa núi rừng. Một thiếu niên được lớn lên giữa môi trường ai cũng nói đến cách mạng thì không thể nào trưởng thành theo kiểu bình thường được. Kim Song-yu bắt đầu tham gia các nhóm thanh niên chống Nhật, ban đầu chỉ là hoạt động tuyên truyền, sau đó dần chuyển sang tổ chức. Những năm học trung học của ông ở Trung Quốc cũng chính là thời điểm ông tiếp xúc với chủ nghĩa Mác Lênin, rồi từ đó tin rằng chỉ có vũ trang mới cứu được dân tộc. Tinh thần kháng chiến của ông được mô tả là rất mãnh liệt, đến mức thầy giáo cũng phải bảo rằng cậu nhỏ này sinh ra không phải để sống một cuộc đời bình lặng. Đến năm 17 tuổi, Kim Nhật Thành đã chính thức bước hẳn vào con đường cách mạng. Đây là thời điểm Nhật Bản tăng cường bóp nghẹt phong trào chống đối Nhật ở Triều Tiên và Mãn Châu, khiến các nhóm du kích phải sống ở những vùng lạnh thấu xương, thiếu lương thực và thiếu vũ khí. Nhưng chính môi trường đó đã tạo ra một Kim Nhật Thành gan lì, chịu đựng, biết cách lãnh đạo các nhóm nhỏ. Theo các tài liệu, ông rất có khả năng truyền cảm hứng, nói chuyện thuyết phục và biết cách nhìn người. Một nhóm du kích vài chục người trở thành đội hình đầu tiên mà ông chỉ huy, và chính họ là hạt nhân để sau này ông lập ra những lực lượng lớn hơn. Nếu so với các nhà lãnh đạo cách mạng cùng thời ở Đông Á, Kim Nhật Thành có điểm giống ở chỗ khởi đầu từ phong trào du kích, chiến đấu giữa núi rừng, xây dựng uy tín từ thực chiến chứ không phải từ lý thuyết sách vở. Về cái tên của ông, cho đến tận bây giờ, nhiều nhà nghiên cứu cho rằng cái tên Kim Nhật Thành, tức Kim Il Sung, không phải tên thật mà là bí danh chiến đấu, mang ý nghĩa là mặt trời vĩnh hằng. Cũng có ý kiến cho rằng Kim Nhật Thành vốn là tên của một anh hùng Triều Tiên khác và Kim Song-yu đã kế thừa để huy động tinh thần của dân chúng. Dù cách hiểu nào đúng thì rõ ràng cái tên ấy được tạo ra để gây tiếng vang, để trở thành biểu tượng chiến đấu. Từ đây trở đi, người thanh niên Song-yu biến thành Kim Nhật Thành, một cái tên mà mỗi lần xuất hiện trong các bản tin bí mật là phía Nhật Bản lại đau đầu. Phong trào du kích do Kim Nhật Thành tham gia hoạt động chủ yếu ở vùng rừng núi giáp biên giới Triều Tiên Trung Quốc. Địa hình nơi này khắc nghiệt khỏi phải nói. Mùa đông có thể lạnh xuống dưới âm hàng chục độ C, tuyết dày, còn mùa hè thì đầy muỗi vắt và thú rừng. Vậy mà đội du kích Triều Tiên Mãn Châu đã sống sót dựa vào chia nhỏ tổ đội, tấn công nhanh, rút nhanh, lấy vũ khí từ quân Nhật và trông cậy vào những người dân Triều Tiên. Đó là những người Triều Tiên sống tại vùng Mãn Châu. Kim Nhật Thành có năng lực tổ chức tốt, biết cách tạo quan hệ với những người làng Triều Tiên để lấy lương thực, biết lựa chọn tuyến đường hành quân, biết cách đánh khi mạnh và rút khi yếu. Ông đặc biệt nổi bật trong các cuộc tập kích nhỏ vào đồn Nhật, đốt kho quân nhu, phá nhà ga, phá đường tàu. Những cuộc tập kích kiểu xuất quỷ nhập thần giúp tên tuổi Kim Nhật Thành lan nhanh trong cộng đồng kháng Nhật, và chính người Nhật cũng bắt đầu tỏ ra bực mình.
Đến cuối thập niên 1930, Nhật Bản tăng cường càn quét các nhóm du kích Triều Tiên. Họ coi Kim Nhật Thành là một trong những thủ lĩnh trẻ tuổi nguy hiểm nhất, thậm chí còn treo thưởng cho ai bắt sống hoặc là giết được ông. Điều kỳ lạ là càng bị vây thì lực lượng của ông càng mạnh. Nhiều người trẻ từ khắp các vùng biên viễn lũ lượt tìm đến gia nhập đội du kích của Kim Nhật Thành. Vì sao ư? Vì ông sống gần gũi với chiến sĩ, vì ông biết chia sẻ khó khăn, ông chấp nhận chịu khổ như mọi người và ông biết cách động viên tinh thần. Một tài liệu kể rằng, trong một đêm mùa đông, khi một chiến sĩ bị tê cóng, Kim Nhật Thành đã lấy áo khoác của mình đắp lên người đó rồi ngồi canh suốt đêm. Những câu chuyện kiểu này lan truyền giúp ông được xem là người có đức, có tâm, một lãnh đạo của tự nhiên. Một trong những trận đánh được tuyên truyền mạnh nhất đó là trận Pochonbo vào năm 1937. Lực lượng của Kim Nhật Thành tấn công vào đồn Nhật, phá hủy các cơ quan hành chính và hạ lá cờ của Nhật Bản xuống. Trận này trong lịch sử còn tranh cãi. Có người cho rằng Kim Nhật Thành không trực tiếp chỉ huy, nhưng tại Triều Tiên ngày nay thì đây là chiến công lớn nhất của ông thời trẻ. Dù sự thật chi tiết ra sao thì cũng không phủ nhận rằng lực lượng của Kim Nhật Thành đã gây nhiều phiền phức cho quân đội Nhật Bản. Cuối những năm 1930, lực lượng du kích Triều Tiên mãn gặp khó khăn lớn do Nhật Bản càn quét gắt gao. Lúc này Kim Nhật Thành bắt đầu có quan hệ chặt chẽ hơn với quân đội Hồng quân Trung Quốc, rồi sau đó là Liên Xô. Những mối quan hệ ấy sau này trở thành những vốn liếng chính trị quan trọng. Trong điều kiện ngặt nghèo, ông cùng lực lượng còn lại rút sang Liên Xô, được huấn luyện quân sự chính quy hơn, được kết nối với phong trào cộng sản quốc tế. Và đây chính là bước ngoặt sẽ đưa ông từ một chỉ huy du kích trở thành một người lãnh đạo quốc gia. Khi Nhật Bản tuyên bố đầu hàng trong Thế chiến thứ hai vào tháng 8 năm 1945, cả bán đảo Triều Tiên rơi vào trạng thái không có chủ. Cuối cùng phe đồng minh quyết định chia Triều Tiên tạm thời theo vĩ tuyến 38. Liên Xô quản lý phía Bắc, Mỹ quản lý phía Nam. Đây là quyết định mang tính tình thế, nhưng lại mở ra cục diện chia đôi Triều Tiên cho đến tận bây giờ. Trong bối cảnh đó, Liên Xô cần một người Triều Tiên có thể lãnh đạo miền Bắc, một người bạn gần gũi với Moscow, một người biết nói tiếng Triều Tiên, một người có lịch sử kháng Nhật, một người có sức lôi kéo quần chúng, một người không quá già nua và bảo thủ. Và họ chọn Kim Nhật Thành. Vì sao Liên Xô chọn Kim Nhật Thành thay vì những lãnh đạo khác? Nghe thì đơn giản, nhưng thật ra lúc đó có nhiều nhân vật Triều Tiên khác có tên tuổi hơn ông. Ví dụ các lãnh đạo cách mạng kỳ cựu sống ở Trung Quốc hoặc Liên Xô. Nhưng Kim Nhật Thành được lựa chọn. Thứ nhất, ông còn trẻ, mới 33 tuổi, với lý tưởng đầy mạnh mẽ. Thứ hai, ông có thành tích du kích chống Nhật, dù một số trận còn tranh cãi nhưng vẫn đủ gây tiếng vang. Và thứ ba, ông dễ tạo dựng quyền lực mới mà không bị những phe phái cũ kéo chân. Liên Xô đưa ông về Bình Nhưỡng trong một buổi lễ long trọng. Dân chúng lúc đó rất nhiều người còn chưa biết ông là ai. Nhưng rồi sau đó, nhờ bộ máy tuyên truyền của Liên Xô và phong trào cách mạng mạnh mẽ, Kim Nhật Thành nhanh chóng tạo dựng được uy tín. Giai đoạn năm 1945 đến năm 1948, Kim Nhật Thành không thể lập tức trở thành người số 1. Qua nhiều năm liên tục hoạt động, ông mới từng bước lên vị trí số 1. Ngày 9 tháng 9 năm 1948, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên chính thức thành lập và Kim Nhật Thành trở thành thủ tướng đầu tiên. Đây là cột mốc đánh dấu sự ra đời của một quốc gia mới, cũng là mốc bắt đầu con đường xây dựng chế độ mà Kim Nhật Thành là người lãnh đạo kéo dài suốt nhiều thế hệ, cùng với con trai và cháu trai của ông. Từ đây bộ máy xây dựng hình tượng lãnh tụ vĩ đại bắt đầu hoạt động mạnh. Sau năm 1948, tình hình bán đảo Triều Tiên vẫn rất căng thẳng. Miền Nam do Lý Thừa Vãn lãnh đạo được Mỹ ủng hộ. Miền Bắc do Kim Nhật Thành lãnh đạo được Liên Xô và Trung Quốc hậu thuẫn. Cả hai bên đều muốn thống nhất Triều Tiên, nhưng mỗi bên muốn thống nhất theo hệ tư tưởng của mình. Đây là nguyên nhân gốc rễ dẫn đến chiến tranh. Kim Nhật Thành tin rằng miền Bắc có quân đội mạnh hơn, miền Nam thì chưa ổn định. Liên Xô và Trung Quốc sẽ ủng hộ nếu miền Bắc tấn công. Ông nhiều lần xin Liên Xô cho phép giải phóng miền Nam bằng vũ lực. Ban đầu Stalin không đồng ý, nhưng sau khi Trung Quốc của Mao Trạch Đông thắng trong cuộc nội chiến năm 1947, cán cân đã thay đổi. Stalin đồng ý với điều kiện Trung Quốc phải hỗ trợ. Tháng 6 năm 1950, quân đội Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên bất ngờ vượt vĩ tuyến 38. Chiến tranh Triều Tiên chính thức nổ ra. Giai đoạn đầu, quân đội phía Bắc thắng như trẻ tre. Chỉ trong vài tuần đã chiếm được Seoul, đẩy quân đội miền Nam và Mỹ xuống sát phần cuối bán đảo, gần với Busan. Kim Nhật Thành tin rằng chiến tranh sẽ kết thúc nhanh, chỉ trong vòng 1 đến 2 tháng. Nhưng Mỹ đã phản ứng mạnh hơn dự kiến. Tháng 9 năm 1950, tướng Douglas MacArthur mở cuộc đổ bộ bất ngờ vào cảng Incheon, gần Seoul.
Đây là một trong những cuộc phản công táo bạo nhất lịch sử quân sự thế kỷ 20. Kết quả là quân Liên Hợp Quốc đã giành lại Seoul, họ cắt đôi đội hình của quân miền Bắc và đẩy ngược quân đội Kim Nhật Thành về phía Bắc rất nhanh. Đến tháng 10 năm 1950, quân đội Mỹ và Hàn Quốc đã vượt qua cả vĩ tuyến 38, tiến đến biên giới Trung Quốc. Kim Nhật Thành lúc này bị sốc nặng, từ quân đội tấn công trở thành quân đội gần như sắp bị tiêu diệt hoàn toàn. Khi quân Mỹ tiến sát sông Áp Lục, Trung Quốc quyết định không thể đứng ngoài. Trung Quốc sợ một Triều Tiên thống nhất về phía Mỹ sẽ đe dọa trực tiếp an ninh của Trung Quốc. Và thế là 300.000 quân Trĩ nguyện Trung Quốc bất ngờ vượt sông mở cuộc phản công quy mô lớn. Đây là cú đảo chiều ngoạn mục. Quân Mỹ bị đẩy lùi trở lại phía Nam, Seoul bị tái chiếm, chiến sự trở thành giằng co giữa bán đảo. Kim Nhật Thành chuyển sang vai trò chính trị, giữ vững tinh thần của miền Bắc, củng cố tuyên truyền, kêu gọi đoàn kết. Còn vai trò về mặt quân sự thì do các cố vấn Trung Quốc. Mặc dù vậy, trong sách vở sau này, Triều Tiên mô tả Kim Nhật Thành chính là người trực tiếp chỉ huy chiến trường, nhưng thực tế phần lớn chiến dịch được thực hiện bởi các tướng Trung Quốc như là Bành Đức Hoài. Sau 3 năm chiến tranh quanh bán đảo, thương vong lên tới hơn 3 triệu người, cơ sở hạ tầng bị phá hủy nặng nề. Cuối cùng, vào năm 1953, hai bên đã ký hiệp định đình chiến tại Bàn Môn Điếm. Điều đau lòng là đường ranh giới gần như trở lại đúng vị trí vĩ độ 38 ban đầu. Nói cách khác, trong 3 năm chiến tranh, hàng triệu người chết và rút cuộc mọi thứ quay lại như cũ. Bán đảo Triều Tiên bị chia đôi có lẽ là vĩnh viễn. Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên ở phía Bắc, Đại Hàn Dân Quốc ở phía Nam. Kim Nhật Thành đã giữ quyền lực tuyệt đối ở miền Bắc, còn miền Nam bước vào thời kỳ của Lý Thừa Vãn. Dù chiến tranh không đạt được mục tiêu thống nhất Triều Tiên, nhưng nó đã giúp cho Kim Nhật Thành trở thành anh hùng trong mắt người dân miền Bắc và xây dựng hình tượng lãnh tụ đưa đất nước vượt qua những thử thách sống còn. Sau năm 1953, Triều Tiên kiệt quệ. Những thành phố đã bị bom san phẳng, người dân thiếu ăn, kinh tế tê liệt. Nhưng chính hoàn cảnh ấy lại giúp Kim Nhật Thành củng cố vị thế lãnh tụ. Tuyên truyền mô tả ông là một người cứu quốc, là anh hùng đưa đất nước vượt qua chiến tranh. Ông nắm trọn cả quân đội, chính quyền và an ninh. Cuối thập niên 1950, Kim Nhật Thành đưa ra tư tưởng chủ thể, tự chủ về chính trị, tự cường về kinh tế và tự vệ về quân sự. Nó giúp Triều Tiên thoát khỏi việc đứng hẳn về phía Liên Xô hoặc Trung Quốc. Từ thập niên 1970, Kim Nhật Thành âm thầm xây dựng hình ảnh con trai của ông, Kim Jong-il. Đến Đại hội Đảng năm 1980, Kim Jong-il được giới thiệu như người kế nghiệp. Dù từng có thời kỳ phát triển tốt hơn cả Hàn Quốc, Triều Tiên sau này đã dần tụt hậu vì mô hình kinh tế đóng cửa và tập trung vào quân sự. Ngày 8 tháng 7 năm 1994, Kim Nhật Thành qua đời ở tuổi 82 vì nhồi máu cơ tim. Sự ra đi của ông đánh dấu kết thúc thời kỳ người lập quốc. Điều đặc biệt là sau khi ông mất, Triều Tiên không bầu lãnh đạo mới vào chức chủ tịch nước. Ông được tuyên bố là chủ tịch vĩnh hằng của Triều Tiên, nghĩa là chức vụ đó chỉ dành cho ông và mãi mãi. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử hiện đại, một quốc gia có chức vụ thuộc về một người đã qua đời. Con trai của ông, Kim Jong-il lên nắm quyền lãnh đạo tối cao, tiếp tục duy trì hệ thống mà ông Kim Nhật Thành đã xây dựng. Và sau Kim Jong-il, đó là ông Kim Jong-un bây giờ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn nghĩ sao về câu chuyện về lãnh tụ Kim Nhật Thành? Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.